Nè, thấy không? Cái vỏ con nó yếu lắm rồi. Dạ rồi, để con đi. Ráng đi. Cố gắng. Ráng cố gắng chạy về tới nhà đi nha. Bị bể rồi phải không? Dạ. Mà anh mới nghe cái xì. Vô đây đi anh thay cái ruột cho. Anh mới nghe rồi, dựng đó đi, dựng đó đi. Rồi, đây đi. Có ruột xe không? Dạ có. Anh chạy nghe cái phèo anh biết rồi. Sao kỳ quá ta. Mới thay ruột luôn à. Có thay ruột cái này một tuần đó. cái vỏ của em mòn. À vậy phải thay vỏ rồi. Vỏ mình nó mòn á. Anh Không, anh nước suối nhiều lắm, anh không có uống được nước ngọt. Em cứ yên chí đi, đừng có ngại gì hết á. Anh hạ nằm xuống anh làm nha. Xe này phải hạ xuống. Đâu rồi? Xe mô tô hả? ZX hả? À FX1 là hết bình hay hết xăng á? À chắc nó bị hết bình á. Chắc nó hết bình á, để nó đi ngang đây quắt nó vô luôn. Thì thay ruột cho chị này về Gò Vấp. Để coi giá được giá chứ thay ruột cái. Nó làm cái ít cái à. Chắc có ai kè nó rồi hả? Chắc có người kè phải không? Nè, để anh giá cho chạy, nó chưa có lỗ nào giá lẻ hơn. Không có cái vỏ của chị mòn quá. Vỏ của mình nó mòn quá. Ừ.
Gì con? Giá bánh xe con hả? Rồi con dựng trống lên luôn đi. Tên luôn hả? Trên TikTok á. Ủa vậy hôm nay con có gì vậy? bánh luôn, biết chú mà. Vậy con sao hay vậy? Đầu tiên được chú đâu với tao. Chú giá xe này lẹ lắm. Chú giá xong rồi. Không đợi được. Rồi chú giá này. Không phải đợi chứ. Chú phải không ta? Đúng rồi, đúng rồi. Con bể vỏ nãy lâu chưa? Dạ con bị chỗ Hoàng Hữu Nam á. Hoàng Hữu Nam á hả? Ở dưới kia rồi con bơm con chạy lên đó hả? Dạ con chạy đi kiếm tiệm mà người ta đóng cửa hết rồi. Ta đóng cửa hết hả? Dạ đúng rồi, không tiệm nào mở hết trơn. Rồi để chờ chú Long vô ruột này rồi chú Long xử lý con luôn. Nó bể là lúc tới Sài Gòn Hà Nội rồi nó bể rồi con mới gán chạy tới Hoàng Hữu Nam nè, con nó ngồi con chơi chút, con đi qua tiệm chút xíu cái chạy về tìm chút tiệm giá mà không có tiệm nào luôn, cái chục tiệm rồi. Con đi bơm đỡ rồi. Nè, thấy không? Cái vỏ con nó yếu lắm rồi. Dạ rồi để con đi. Ráng đi. Cố gắng. Ráng cố gắng chạy về tới nhà đi nha. Rồi. Ngày mai nhờ gia đình đi trình. Rồi. Con cảm ơn chú. Rồi. Để chú giải quyết cho cái xe này cái. Cảm ơn chú nhiều nha. Rồi.